Sau đây là kết quả xổ số Đà Lạt, Chủ nhật, ngày 20 tháng 10 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 6. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 2, 9. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1547, 6895, 5504. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 1217. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 76874, 82601, 34658, 34969, 68354, 62292, 71848. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 600060, 63032. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 22121. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 77351. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 521527. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 521527.